trong đi quá xa hẹp chung khăn đấy. Anh ăn đi. Đi ngủ. Mày vừa ăn cái đã. Không lấy cùng. Vâng. Vâng. Đang chung khăn đã. Cho năm tuần này. À, cái trêu nó. Cái trêu nó ghét. Cho nó ăn thôi, đừng đừng ấy trêu nó. Không cho. Đây thế. Cho biết là đúng này nè. Giờ thả nó ra nó lại sồi cho này, hai đứa chạy té khói. Nó chạy được không? Chạy là ra được, nó chạy nhanh lắm. Thành chó mày. Phải ăn đông khan nó à, ăn đông chung khan nó. Con này sợ mưa, sợ nước ấy. Nó thích chùm khăn. Nỗi sợ cái riêng. Kia thế mà mặc cái bìm mà. Mà bìm nó giặt rồi. Giặt rồi. Con này thuần từ bé mà từ khi còn đó con đó đó ấy, đó hâu luôn. Lúc đầu nó bơi trong nước giỏi lắm, chảy vào sau lớn lên nó không sợ nước. Nhưng mà giờ không có thời gian chăm.